Thì bài hát của Chí Tâm sáng tác được mang tên Phi Nhung Sao Bậu Nở Đành. Cũng nói thêm là cái lúc mà Chí Tâm đến dạy đờn tranh cho Phi Nhung thì bé Wendy mới có vừa 6-7 tuổi gì thôi, còn đi chập chững trong nhà với mẹ. Vâng. Bầu ơi sao bầu nở đành, để bao mơ ước tan tành theo mây. Sông quê nước chảy dơi đầy, trời cao ghen ghét rồi sao bầu ơi, xa thật rồi sao, để hòa nhớ bầu xuyên sao tất lòng. Em lê cu má đỏ môi hồng, xuôi dòng sông Hồ về đồng lúa xanh. Yêu quê hương thương tình đất mẹ, giọng ngọt ngào tiếng hát nỉ non. Giấc mơ cánh cò nuôi đàn con thơ, tấm lòng nhân hậu sắc son tình người. Giấc mơ cánh cò nuôi đàn con thơ, tấm lòng nhân hậu sắc son tình người. Câu chuyện tình thời chiến tranh loạn lạc, người lính diện chính yêu cô gái Việt. Khi trở về xứ xa quên lời hứa hẹn, bỏ lại người thương chờ đợi tháng năm dài. Người mẹ đơn thân mang giọt máu rơi, chưa tròn vẹn hình hài. Đất lê cô bụi mù gió cuốn, em chào đời mà không thấy mặt cha. Mẹ em bị gia đình ruồng bỏ rẻ khinh, vì sinh con lai tổ tiên không thừa nhận. Ông bà ngoại thương tình nuôi nắng chờ che, nhưng cũng đắng lòng vì đứa cháu lai dị chung. Làng gửi con cho ngoại để mẹ còn tái hồn, đến tuổi 12 mẹ đem về lại gia đình, phụ mẹ kiếm cơm chăm sóc em khờ. Cùng mẹ gác cha những em vui lòng cam chịu, vất vả cơ hàng hạnh phúc cũng mong manh. Duyên số mẹ con sao mà quan nghiệt, mẹ bệnh qua đời em phải chịu mồ côi. Không biết mặt cha nay lại đành mất mẹ, chim trắng mồ côi lận đận tấm thân gầy. Năm tháng dần trôi theo con nước dơi đầy, bốn ba lắm cũng qua thời bỉ cực. Em đến được Hoa Kỳ theo diện con lai, khổ tận cam lai qua thời tuổi dài. Trời Phật thương tình ban giọng hát cho em, tiếng
cánh cò bay lượn, hình bóng quê nhà thấm đượm những lời ca. Em đã tỏa sáng trên vòm trời hải ngoại, dòng nhạc buồn hay tân cổ giao duyên. Khắp bốn phương trời bao khán giả yêu thương, em về biệt thự bóng điên điển sông quê. Nhưng khi chiều nhìn hoàng hôn màu tím rụng lưng trời, kể chuyện làm dấu qua ngựa ô thương nhớ. Điệu buồn phương Nam chiều lên ban thượng, áo mới cà mau nghe bình dị ngọt ngào. Mồ côi nên Phi Nhung nhận trẻ về nuôi cho con khờ có mẹ, mai ấm tình thương chan hòa hạnh phúc, xoa dịu nỗi khổ đau cho những tấm thân còn nhỏ dài cơ. Từ bi lòng nhân ái dân tràn, pháp danh tịnh bình quy y tam bảo, học hành lành bố thí vị tha. Rồi cơn đại dịch lan tràn gieo tan tóc cho thế gian, cả nước đã cùng nhau tìm phương chống dịch, bầu dân thân giúp người không màng tính mạng. Dịch đã nhiễm lây bầu dương bệnh nguy nạn, ý chí quật cường mong ngày bình phục, bệnh viện cũng tận tình chữa trị cứu nguy. Nhưng duyên số không may hồng nhan bạc mệnh, mỹ nhân tự cổ như danh tướng, bất hứa nhân gian kiêng bạch đầu. Bậu đã bay qua khắp cùng năm châu bốn biển, nay bậu cũng được bay trở về châu mì quê cha. Đứa con đầu đời nghẹn ngào khóc mẹ, bên di ảnh lặng buồn bao dòng lệ xót xa. Căn buồn tháng tám mùa thu, Phi Nhung về cõi thiên thu vĩnh hằng. Phi Nhung ơi phàm Phi Nhung, bầu đi để lại ngủ cung bồng cầm. Bầu đi bỏ nghiệp ca cầm, điều người thương tiếc gọi thầm Phi Nhung. Tiễn biệt em. Cảm ơn quý vị.